chào quý ông bà anh chị em. Tạ ơn Chúa, chúng ta sẽ có thời giờ để suy gẫm lời Chúa ngắn của tuần. Đây là chương trình chúng tôi muốn đem đến cho quý ông bà anh chị em cơ hội để lắng nghe lời của Chúa ở trong Kinh Thánh. Kính chào quý ông bà anh chị em. Một tuần lễ mới lại đến với quý ông bà anh chị em. Cầu xin Chúa ban ơn lành trên mỗi người để tiếp tục bước đi với Chúa trong suốt tuần lễ mới này. Lời của Chúa cho chúng ta biết rằng cuộc đời theo Chúa của chúng ta liên tục ở trong cuộc chiến đấu với thần dữ, vì ma quỷ như sư tử rống đang rình mò chung quanh chúng ta. Ma quỷ luôn muốn chúng ta phạm tội và thua cuộc. Tuy nhiên, chúng ta tạ ơn Chúa vì dầu chúng ta đang ở trong cơn đại chiến, nhưng chúng ta được bình an vì Chúa đang chiến thắng và chúng ta cũng chiến thắng. Lời Chúa hôm nay cho chúng ta thấy điều đó. Cầu xin Chúa cho quý ông bà anh chị em hiểu được Thi Thiên 60 khi dành thì giờ đọc và suy gẫm. Chúng ta cùng suy nghĩ với nhau chủ đề cuộc chiến thắng, cuộc chiến đang tiếp diễn. Kinh Thánh cũng ở trong Thi Thiên 60 câu 1-12. Tôi xin được đọc ở đây. Lạy Đức Chúa Trời ơi, Chúa đã bỏ chúng tôi, tán lạc chúng tôi. Chúa đã nổi giận, ôi xin hãy đem chúng tôi lại. Chúa khiến đất rung động, làm cho nó nứt ra. Xin hãy sửa lại các nơi nứt nó vì nó lay động. Chúa đã làm cho dân sự Ngài thấy sự gian nan, cho chúng tôi uống một thứ rượu say sẩm. Chúa đã ban một cờ xí cho kẻ nào kính sợ Chúa, đặng vì lẽ thật mà sổ nó ra, hầu cho người yêu dấu của Chúa được giải thoát. Xin Chúa hãy lấy tay hữu mình mà cứu và đáp lại chúng tôi. Đức Chúa Trời đã phán trong sự thánh Ngài rằng, ta sẽ hớn hở, ta sẽ chia Si-chêm và đo trũng Su-cốt. Ga-la-át thuộc về ta, Ma-na-se cũng vậy. Ê-phra-im là đồn lũy của đầu ta, Giu-đa là cây phủ việc ta, Mô-áp là cái chậu nơi ta tắm rửa. Ta sáng dép ta trên Ê-đôm. Hỡi đất Phi-li-tinh, hãy reo mừng vì cớ ta. Ai sẽ đưa tôi vào thành vững bền? Ai sẽ dẫn tôi đến Ê-đôm? Hỡi Đức Chúa Trời, há chẳng phải Chúa là đấng đã bỏ chúng tôi sao? Hỡi Đức Chúa Trời, Chúa không còn ra trận với đạo binh chúng tôi nữa. Xin Chúa cứu giúp chúng tôi khỏi sự gian truân, vì cái cứu giúp của loài người là hư không. Nhờ Đức Chúa Trời, chúng tôi sẽ làm việc cả thể, vì chính Ngài sẽ dày đập các cừu địch chúng tôi. Kính thưa quý ông bà anh chị em, thường thì hễ có một vấn đề nào đó được giải quyết thì có vấn đề khác lại phát sinh. Đó chính là trường hợp David đã gặp phải khi ông viết Thi Thiên này. Ông vừa chỉ huy một trận đánh, lại vừa cầu nguyện cho một trận đánh khác. Trong những trận chiến của chính mình, bạn hãy bắt chước 4 phản ứng tương tự của David được ghi nhận trong Thi Thiên này. Phản ứng thứ nhất, David xem xét tình hình, câu 1 đến câu 3 của Thi Thiên 60. David thường quan sát tình hình qua cái nhìn của một thi sĩ. Ông tả vẽ lại tình thế éo le này như một cơn lũ ập đến thình lình, như cơn động đất và như những người say rượu bước đi loạng choạng nghiêng ngã. David nghĩ rằng Đức Chúa Trời sẽ ngăn chặn không cho dân Mô-áp xâm chiếm xứ. Thế nhưng Chúa đã cho phép dân ấy tấn công. Sau đó David cầu xin Chúa tha thứ và khôi phục dân sự và ngăn chặn bước tiến quân thù. Dân Do Thái cho rằng núi non và mặt đất là những thứ rất vững chắc, nhưng David lại cảm thấy mọi thứ ấy đều đang run rẩy, lung lay và đang nứt ra, gãy đổ. Ông thấy dân sự bước đi siêu vẹo, lảo đảo như thể những kẻ say rượu. Chén thịnh nộ và cơn giận phán xét đã đến. David xem xét tình hình rồi hỏi, mọi thứ sẽ trở nên tồi tệ sao? Phản ứng thứ hai, ông dương cao ngọn cờ lẽ thật của Chúa.
David chiến đấu vì cớ ông là vua do Chúa lập nên và vì dân Israel là dân sự của Ngài. Chúng ta cần nhận ra rằng cho dầu xảy ra những vấn đề nan giải, xảy ra những cuộc chiến hay những sự tranh đấu nào trong cuộc sống đi chăng nữa, thì Chúa vẫn luôn yêu thương chúng ta. Roma đoạn 8 câu 35 chép: ai sẽ phân rẽ chúng ta khỏi sự yêu thương của Đấng Christ? Có phải hoạn nạn, khốn cùng, bắt bớ, đói khát, trần truồng, nguy hiểm hay là gươm giáo trắng? Tình yêu thương của Ngài chẳng hề thay đổi và không bao giờ hư mất, không phụ thuộc vào việc chúng ta cảm thấy như thế nào. David luôn dương cao ngọn cờ chân lý của Chúa lên. Đó là một trong những danh xưng của Ngài: Đức Chúa Giê-hô-va là cờ sĩ của tôi. Trong Xuất Ký Ký đoạn 17 câu 15, Môi-se lập lên một bàn thờ đặt tên là Giê-hô-va cờ sĩ của tôi. David là người tài ba, nhưng ông vẫn luôn nhờ cậy vào bàn tay công nghĩa của Đức Chúa Trời. Chúa triệu tập đội quân này vây quanh ngọn cờ của Ngài. Phản ứng thứ ba, David lắng nghe người chỉ huy. Trong câu 6 đến câu 8 của Thi Thiên 60, David biết rõ ông là vị tướng cấp bậc thứ hai, vì Đức Chúa Trời mới là vị lãnh đạo quân đội Israel. Ngài truyền lệnh: bất kỳ nơi nào con đặt chân đến trong xứ Israel thì nơi ấy đều thuộc về ta. Ta là chủ của xứ, vì thế đừng sợ. Khi David nghe ý đại tướng của mình truyền lệnh như thế, thì ông hiểu rằng ông không phải lo sợ nữa. Vì vậy, ông đã nghỉ ngơi trong chiến thắng của Chúa. Cô-rinh nhất đoạn 15 câu 58 chép: vậy hỡi anh em yêu dấu của tôi, hãy vững vàng, chớ rúng động, hãy làm công việc Chúa cách dư dật luôn, vì biết rằng công khó của anh em trong Chúa chẳng phải là vô ích đâu. Điểm thứ ba, phản ứng cuối cùng, David ra trận bằng đức tin. David như muốn thưa rằng: con không có chút tự tin nào cả, xin Chúa hãy dẫn con đến với chiến thắng. Đức Chúa Trời quyền năng luôn đi trước chúng ta. Ngài trợ giúp chúng ta và ban chiến thắng cho chúng ta. Thi Thiên 118 câu 8 chép: thà nương náu mình nơi Đức Giê-hô-va còn hơn tin cậy loài người. Bạn ơi, bạn nhờ cậy vào sức lực của ai? Của Chúa hay là của bạn? Sẽ quyết định chiến thắng hay thất bại cho bạn là chính Chúa. Nếu bạn để Chúa dẫn dắt thì Ngài sẽ đưa bạn đến với chiến thắng. Lời cầu nguyện dành cho bạn hôm nay: kính lạy Thiên Phụ từ ái của con tạ ơn Ngài vì lòng nhân từ thương xót của Ngài quá lớn trên cuộc đời của con. Con xin Chúa tha thứ cho con vì con thường cậy vào sức riêng của mình và con đã thất bại. Tạ ơn Chúa vì lời của Ngài hôm nay dạy con nương nhờ nơi sức của Ngài. Con xin nương cậy hoàn toàn nơi Ngài. Xin Chúa giúp con trung tín theo Ngài và nhờ cậy Ngài mỗi ngày. Con tạ ơn Chúa. Con cầu nguyện những lời này trong danh Chúa Giêsu Christ. Amen. Kính mời quý vị cùng lắng nghe bài ca Chúa dẫn đưa đời tôi. Dẫn đưa luôn đời tôi, lòng há nên buồn bực lo dối. Hôm nay có Chúa đêm Ngài dắt chân, tôi nên nghi ngờ lòng Chúa chăng. Ngày càng đi đức tin lại càng cao, bình an sống cạnh Chúa tiêu dao. Lòng tin chắc dẫu muôn sự đau điên, quyết không ngoài linh ý nghiêm uyên. Lòng tin chắc dẫu muôn sự đau điên, quyết không ngoài linh ý ban quyền. Có Giêsu dẫn đưa luôn đời tôi, dẫu lối đi gồ ghề đến tôi. Ban ân điên giữa cơn rèn ư tôi, cho mana ngày ngày chẳng thôi. Tuy mệt mê lắm
khi chân trượt nghiêng, lòng khao khát thèm nước thiêng liêng. Nhìn vầng đá trước tôi một suối thiêng, chảy ra dòng vui vẻ vô biên. Nhìn vầng đá trước tôi một suối thiêng, chảy ra dòng vui vẻ Châu Tuyền. Có Giêsu dẫn đưa luôn đời tôi, thật Chúa tôi từ bi vô đối. Đinh ninh hứa dẫn tôi vào nghỉ ngơi trong thiên cung cực kỳ thánh thơi. Khi hồn tôi thoát ly đời lầm than, vụt bay bóng vào nước sáng choang. Này điệp khúc ý tôi nguyện hát vang, Chúa tôi hằng dẫn dắt quang đăng. Này điệp khúc ý tôi nguyện hát vang, Chúa tôi hằng dẫn dắt huy hoàng.